đi hầu việc Chúa. 그 전에는 보고 다녔습니다. 보고 볼 수가 있었습니다. Dạ. Trước đó thì tôi làm tôi đi theo cái hướng là làm linh mục. 책 읽는 것도 좋아하고 운동도 좋아했습니다. Tôi là một người rất là thích đọc sách và rất là thích vận động. 축구를 좋아했습니다. Rất là thích đá banh. 축구를 하면은 운동장에서 하루 종일 점심 안 먹고 했습니다. Nếu mà tôi đã đi đá banh rồi là một ngày tôi ở trong sân vận động không cần ăn trưa cũng được. 하루에 4게임도 해봤습니다. Có nhiều khi là một ngày tôi đá 4 trận. 그런데 제가 초등학교 다닐 때부터 공부를 전교에서 1등을 했었습니다. Mặc dù là rất là thích thể thao như vậy nhưng mà từ khi có đại học cấp 3 là hầu như năm nào tôi cũng đứng đầu toàn trường cả. 고등학교에 가서 제가 한국에서 가장 좋은 서울대학교 법학과를 들어가려고 했었습니다. Đến năm mà bắt đầu lên cấp 3 và chuẩn bị thi đại học thì tôi đã quyết định sẽ học về luật ở tại một cái trường tốt nhất của bên Hàn Quốc là trường đại học Seoul. 제 어렸을 때 꿈은 판사가 되고 변호사가 되고 대통령이 되는 것이었습니다. Ước mơ của tôi lúc đó là tôi sẽ đi theo cái hướng là trở thành một luật sư hoặc là thẩm phán và từ đó thì tôi sẽ ứng cử tổng thống. 그런데 서울대학교 입학을 하기 위해서는 시력이 0.6 이상 되었어야 합니다. Nhưng mà để mà thi vào trường luật ở bên Hàn Quốc nó có một cái luật đó là người ta sẽ đo thị lực của bạn đó và sẽ phải là 0.6 đổ xuống, tức là mắt phải tốt thì mới được thi vào luật. 그런데 저는 시력이 안 좋아서 안경을 쓰고도 0.6이 되지 않았습니다. Cho nên là mà thị lực của tôi thì rất là kém, dù có đeo mắt kính đi nữa thì cũng không bao giờ đạt được cái mức là 0.6 trở xuống cả. 그러니 아무리 공부를 열심히 한다 하더라도 서울대학교는 들어갈 수가 없었습니다. Cho nên dù tôi có học giỏi đến mấy đi nữa thì cũng không thể vào đại học Seoul được. 저는 낙심이 되었습니다. Lúc đó tôi rất là thất vọng 마음의 상처가 컸습니다. và lòng rất là tổn thương 방황을 했습니다. và tôi bắt đầu bị trở nên gọi là ngông cuồng, bắt đầu nổi loạn 공부를 하기 싫어졌습니다. và tôi bắt đầu không chịu học nữa. 저희 학교에서 제가 암기하는 것은 제가 우수반에서도 1등을 했었습니다. Trong trường của tôi, trường cấp 3 của tôi đó là tôi học ở cái lớp giỏi nhất mà tôi lại là học sinh đứng thứ nhất của cái lớp đó, tức là coi như đứng đầu toàn trường đó. 그래서 서울대학교 법학과를 들어갈 수 있을 거라고 생각을 했는데 시력 때문에 포기를 해야만 했습니다. Thế nhưng mà đáng lẽ là tôi hoàn toàn có thể đi vào trong khoa luật của trường đại học Seoul nhưng mà vì cái thị lực của mình mắt kém cho nên là cuối cùng phải bỏ cuộc. 그러다가 제가 정치를 하기 위해서 단체 활동을 하게 되었습니다. Thì trong cái giai đoạn đó thì tôi bắt đầu mới quyết định là bây giờ mình nản quá, mình không muốn học nữa thì tôi mới quyết định tham gia một cái chương trình gọi là phục vụ tình nguyện. 열심히 돌아다니면서 사람들을 만나기도 하고 연설도 했습니다. Và trong cái chương trình đó của hội thánh thì tôi được gặp nhiều người, được chia sẻ về Chúa cho nhiều người cũng như là được tăng trưởng về thuộc linh. 그러면서 교회를 나가기 시작했는데 교회를 나가면 하나님의 말씀이 마음속에 들어오지를 않았습니다. Và sau đó thì tôi bắt đầu chăm chỉ đi nhóm lại. Thế nhưng mà dù tôi đi nhóm lại rất là trung tín, rất chăm chỉ nhưng mà lời Chúa lại không có đi vào lòng của tôi được. 무슨 말씀을 하는지 깨달아지지가 않았습니다. Tôi không hiểu là một sư ông đang nói cái gì, tức là ngồi nghe giảng nhưng không hiểu một sư nói cái gì cả. 설교를 들으면 졸기만 했습니다. Mỗi lần một sư lên giảng là tôi bắt đầu ngủ gục. 어쩔 때는 설교를 듣다가 엎드려서 잠을 자기도 했습니다. Thậm chí có những lúc một sư đang giảng trên này ở dưới đó là tôi gục đầu lên bàn ngủ luôn. 안 깨달아졌기 때문입니다. Tại vì tức là tôi không hiểu được và cũng không muốn hiểu. 집에서 성경을 전혀 읽지를 않았습니다. Về nhà là hoàn toàn không có đọc kinh thánh 기도도 하지 않았습니다. và cũng không cầu nguyện. 하나님이 믿어지지 않았기 때문입니다. Tức là hoàn toàn không có đức tin về Đức Chúa Trời.
그러다가 교회를 그만 나가게 됐습니다. Thì đương nhiên với tình trạng như vậy thì một thời gian sau tôi bỏ nhóm luôn. 사람들에게 하나님은 안 계신다고 말을 했습니다. Có nhiều người nói với tôi là hãy cố gắng kinh nghiệm Chúa. 천국도 지옥도 없다고 말을 했습니다. Nhưng mà tôi không kinh nghiệm được điều đó, trong khi cái tình trạng thị lực của tôi thì càng ngày càng kém. 교회는 거짓말하는 데라고 말을 했습니다. Và tôi nghĩ rằng ở người ta nói là đến hội thánh sẽ nhìn thấy Đức Chúa Trời, nhưng mà mắt của tôi thì không thấy gì cả, cho nên tôi nghĩ là người ta nói sai. 사람들을 속여서 돈만 가져간다고 했습니다. Tôi nghĩ rằng hội thánh là một cái nơi cũng lừa người ta đến để lấy tiền của người ta thôi. 기독교 비판하는 책을 써서 기독교회를 없애려고 했습니다. Và thậm chí đến mức mà tôi viết một cái quyển sách để chỉ trích về Cơ Đốc giáo và kêu gọi người ta là hãy dẹp bỏ nhà thờ đi. 마귀의 앞잡이 노릇을 했던 것입니다. Giống như là tôi bị chịu cái sự áp chế của ma quỷ lúc đó. 교회 나가는 친구들이 저를 사탄이라고 했습니다. Rất là nhiều những người bạn từng cùng đi nhà thờ với tôi bắt đầu gọi tôi là Satan. 저는 교회에 나가는 친구를 유혹을 해가지고 강제로 술을 마시게도 했습니다. Và thậm chí là khi mà bắt đầu gọi nhóm như vậy thì tôi bắt đầu bị bạn bè dụ dỗ và bắt đầu uống rượu. 친구에게 교회 나가는 것은 시간 낭비하는 거라고 말을 했습니다. Bạn tôi nói với tôi là ôi đi nhà thờ là cái chuyện lãng phí thời gian. 이렇게 핍박하는 저를 교회 다니는 친구는 마귀라고 했던 것입니다. Và giống như những người bạn đi nhà thờ thì gọi tôi là Satan ma quỷ, tôi cũng gọi những người bạn đi nhà thờ ngược lại là Satan ma quỷ. 나중에 생각해 보니까 그 말이 맞았습니다. Thế nhưng mà khi mà sau này tôi nhớ lại những cái lời mà những người bạn đi nhà thờ nói tôi là ma quỷ, tôi thấy đúng là như vậy. 그러다가 21살 때 갑자기 앞이 안 보이게 됐습니다. Và đến năm 21 tuổi tôi cứ sống như vậy, đến khi 21 tuổi thì đột nhiên mắt của tôi hoàn toàn không thấy được nữa. 책을 읽을 수가 없었습니다. Không thể đọc sách được nữa. 사람들의 얼굴도 보이지 않습니다. Không thể nhìn khuôn mặt của mọi người được nữa. 아름다운 산과 꽃들도 볼 수가 없었습니다. Không thể nhìn thấy thiên nhiên xinh đẹp xung quanh mình nữa. 저는 날마다 절망에 빠져서 눈물로 보냈습니다. Và ngày nào tôi cũng ở trong sự tuyệt vọng, ngày nào cũng khóc hết. 현대의학으로 고칠 수가 없다는 말을 듣고 저는 자살을 몇 번 하려고 했습니다. Khi mà bệnh viện người ta nói là bệnh của tôi không chữa được, mắt của tôi không chữa được, thì tôi đã tự tử mấy lần. 이렇게 쓸모없는 인간은 죽어서 없어져야 한다고 생각을 했던 것입니다. Tôi nghĩ rằng một người như mình bây giờ đến cả con mắt cũng không thấy đường nữa thì biến mất khỏi thế gian này đi, chứ để trên đời làm gì. 그러던 중에 어느 집사님이 저에게 와서 전도를 했습니다. Thế nhưng có một ngày nọ thì có một người chấp sự tìm đến tôi và làm chứng cho tôi. 전능하신 하나님이 살아계신다고 했습니다. Người chấp sự đã nói với tôi là Đức Chúa Trời toàn năng là đấng hàng sống. 예수님을 믿으면 병을 고쳐 주신다는 것입니다. Hãy tin Chúa Giêsu đi để được chữa lành. 그래서 저는 믿고 싶었습니다. Thì lúc đó tôi tuyệt vọng rồi, cho nên là tôi muốn tin vào điều đó. 하나님을 찾기 시작했습니다. Tôi bắt đầu tìm kiếm Chúa. 방송에서 나오는 설교를 들었습니다. Tôi bắt đầu mở những cái bài giảng ở trên truyền hình, trên mạng để nghe. 그런데 믿어지지 않았고 깨달아지지 않았습니다. Thế nhưng vẫn như trước là tôi vẫn không hiểu, vẫn không tin được. 그러다가 어느 병 고치는 집회에 참석을 하게 되었습니다. Thế rồi một ngày nọ tôi được mời tham gia một cái buổi và giống như là bồi linh để cầu nguyện chữa lành. 많은 병들자들이 고침을 받았습니다. Tôi nghe nói là có rất là nhiều người bệnh đã được chữa lành thông qua chương trình này. 많은 기적들이 일어났습니다. Rất là nhiều phép lạ đã xảy ra. 그러나 저는 의심했습니다. Nhưng mà tôi thì nghi ngờ. 돈을 벌기 위해서 짜가지고 하는 일이라 그렇게 생각을 했습니다. Tôi nghĩ rằng những cái người tổ chức chương trình này là những cái người mà cấu kết với nhau để lừa tiền người khác. 모두가 연극이라고 생각을 했습니다. Tất cả đều là diễn kịch thôi, không có thật. 그러면서 여러 사람들과 대화를 하게 되었습니다. Thế rồi tôi đến đó và nói chuyện với rất là nhiều người. 병을 고침받은 사람의 얘기를 많이 들어봤습니다. Nghe rất là nhiều những cái người đã đến đó và đã được chữa lành đó, họ kể chuyện với tôi nghe. 아무리 들어봐도 거짓말이 아닌 것 같았습니다. Nhưng mà càng nghe thì tôi lại càng thấy là vừa giả mà vừa thật. 전능하신 하나님이 살아 계시기 때문에 이런 기적이 일어나는 거라고 깨달아졌습니다. Nhưng mà nghe dần dần cái tôi được thuyết phục và tôi mới nghĩ rằng liệu có khi nào thật sự có Đức Chúa Trời toàn năng là đấng chữa lành những người này. 다 죽어가는 사람도 거기 와서 고침을 받았습니다.
Rất là nhiều người gần như là gần chết rồi nhưng đến đó và được chữa lành. 암 환자도 암덩어리 쏟아버리고 나았습니다. Có nhiều người là bị ung thư luôn nhưng mà đến đó cũng được chữa lành. 걷지 못하는 사람도 벌떡 일어나서 걸어가는 것이었습니다. Có những người là bị liệt không đi được nhưng mà đến đó được chữa lành và đứng lên đi. 저는 전능하신 하나님께서 살아 계시고 우리의 기도를 응답해 주신다고 믿게 되었습니다. Và khi mà nghe những lời làm chứng đó, tôi bắt đầu tin rằng Đức Chúa Trời hàng sống là Đấng sẽ lắng nghe và đáp lời cầu nguyện của mình. 믿음이 생겼고 기쁨이 생겼습니다. Khi mà tôi có đức tin như vậy thì trong tôi bắt đầu có sự vui mừng. 그러나 구원에 대해서는 알지 못하였습니다. Nhưng mà chỉ tới đó thôi, tôi vẫn chưa biết về sự cứu rỗi là gì. 그래서 기도할 때마다 이 죄인 용서해 달라고 저를 구원해 달라고 내 병을 고쳐 달라고 그렇게 기도했습니다. Cho nên mỗi lần tôi cầu nguyện đơn giản lắm. Xin tha thứ cho một tội nhân như con, xin cứu con, xin chữa lành cho con. 그렇게 기도하다가 그 다음 달에 영화를 보게 되었습니다. Tôi cứ cầu nguyện như vậy thì khoảng 1 tháng sau tôi được xem một bộ phim. 예수님께서 십자가에 못 박혀 죽으셨다가 부활하신 영화였습니다. Là một bộ phim nói về cái sự kiện Chúa Giêsu bị đóng đinh với thập tự giá, sau đó thì Ngài phục sinh sống lại. 30분 또는 40분 정도 되는 짧은 영화였습니다. Đó là một bộ phim rất là ngắn, khoảng 30-40 phút thôi. 화면은 볼 수 없었지만 영화 해설에서 나오는 말씀을 들었습니다. Thì lúc đó mắt tôi không thấy đường cho nên tôi không có xem bằng con mắt của mình mà tôi nghe bằng cái lời thuyết minh. 저는 고민했습니다. Lúc đó tôi ngồi tôi suy nghĩ. 왜 죄가 없으신 예수님께서 저렇게 십자가에 못 박혀 죽는 길을 스스로 가셨을까? Tôi suy nghĩ là tại sao Chúa Giêsu một người không có tội mà lại phải tự mình chết trên thập tự giá như vậy? 죽음을 피할 수가 있었는데 왜 스스로 죽음의 길을 가셨을까 생각했습니다. Một đấng hoàn toàn có thể thoát khỏi cái sự chết như vậy, tại sao lại tự mình bước đi trên cái con đường dẫn đến sự chết như vậy? 그때 영화 해설 가운데서 이사야서 53장 5절 6절의 말씀이 들려졌습니다. Và trong cái lời thuyết minh của cái người mà lồng tiếng trong cái đoạn phim đó thì người ta đọc Ê-sai đoạn 53 câu 5 và câu 6. 그가 찔림은 우리의 허물을 인하며 그가 상함은 우리의 죄악을 인하니라. Bởi những cái lằn roi của Ngài chịu mà chúng ta được lành bệnh. 그가 징계를 받음으로 우리가 평안을 누리고 그가 채찍에 맞음으로 우리가 마음을 입었도다. Và bởi cái sự chịu đựng của Ngài mà chúng ta được bình an, bởi lằn roi Ngài mang mà chúng ta được lành bệnh. 우리는 다 양 같아서 그릇 행하여 각기 제 길로 갔거늘. Tất cả chúng ta đều đi chiên đi lạc, ai theo đường đấy. 여호와께서는 우리 무리의 죄악을 그에게 담당시키셨도다. Nhưng Đức Chúa Trời đã chấp tội lỗi của chúng ta ở trên Ngài. 저는 깨달았습니다. Và tôi nhận ra 죄가 없으신 예수님께서 저렇게 십자가에 못 박혀 고통당하며 죽으신 것은 바로 저를 위함이라고 생각을 하게 됐습니다. tôi nhận ra một điều đó là Chúa Giêsu là đấng vô tội nhưng Ngài đã phải chết cái thập tự giá như vậy, đó là để gánh lấy tội lỗi cho bản thân mình. 이 죄인의 죄를 용서해 주시고 저를 지옥의 멸망에서 건져내시기 위해서 예수님께서 대신 죽으신 거라 깨달았습니다. Tôi nhận ra là Chúa Giêsu Ngài đã chết thế để Ngài gánh lấy tội lỗi của những tội nhân như tôi, để rồi cứu tôi ra khỏi địa ngục. 저는 무릎을 꿇고 엎드렸습니다. Lúc đó tôi quỳ gối lên và sắp mình xuống. 예수님, 제가 죄인입니다. Chúa Giêsu ơi, con là một tội nhân. 저의 죄 때문에 예수님께서 십자가에 못 박혀 죽으셨으니 제가 예수님을 죽인 것입니다. Chúa Giêsu Ngài đã chết thay trên thập tự giá vì tội lỗi của con. 이 죄인을 용서하여 주시옵소서. Thế nhưng thời gian qua con sống mà không biết Ngài, xin Chúa tha thứ cho con. 저의 영혼을 지옥에서 건져 주시옵소서. Xin Chúa cứu vớt linh hồn con khỏi hồ lửa 천국 가게 해 주시옵소서. và cho con được lên thiên đàng. 눈물을 흘리며 기도를 Lúc 했습니다. đó tôi khóc và cầu nguyện với Chúa như vậy. 계속해서 죄를 회개하기 시작했습니다. Và tôi bắt đầu liên tục là ăn năn với Chúa. 죄가 엄청나게 많았습니다. Và tôi thấy là tôi có quá nhiều tội lỗi. 계속해서 지난날의 죄가 생각이 났습니다. Rất là nhiều những tội lỗi của tôi, Chúa giúp cho tôi nhớ lại. 또 자백하고 회개했습니다. Và mỗi lần nhớ lại thì tôi sẽ ăn năn và xưng nhận với Chúa. 제가 건강했을 때는 교회 나가면 죄가 없다고 생각을 했었습니다. Tôi nhớ lại cái hồi tôi còn khỏe mạnh, con mắt còn thấy đường, tôi đi nhà thờ nhưng tôi luôn nghĩ rằng mình là một người không có tội. 내가 진실하게 정직하게
양심적으로 산다 생각을 했었는데 교회만 가면 죄인으로 생각을 ha는 것입니다. Lúc đó tôi không thích đi nhà thờ là bởi vì tôi luôn nghĩ rằng mình là một người sống ngay thẳng chính trực, không có làm gì sai trái cả, nhưng mà đến hội thánh là lại bị nói là tội nhân cho nên không thích đi. 교회를 나갔을 때 죄인 취급받는 것이 별로 기분이 좋지 않았습니다. Cho nên là khi mà đến hội thánh là tôi không vui khi người ta cứ nói mình là tội nhân như vậy. 그런데 하나님을 만나고 나니 제가 이 세상에서 가장 죄 많은 사람이었습니다. Thế nhưng mà sau khi gặp gỡ thật sự với Chúa Giêsu, tôi biết rằng tôi là cái người nhiều tội nhất ở trên đời này. 예수님을 십자가에 못 박아 죽인 무서운 죄인이었습니다. Tôi là một tội nhân đáng sợ đến mức mà Chúa Giêsu đã phải chịu chết trên thập tự giá vì tôi. 예수님께서 저의 죄 때문에 죽으셨기 때문입니다. Vì Chúa Giêsu đã chết trên thập tự giá vì tôi. 아멘. 저는 계속해서 울면서 기도하고 있었는데 영화는 이미 끝났습니다. Cho khi mà tôi vừa nghe phim vừa cầu nguyện vừa khóc như vậy thì bắt đầu là bộ phim nó cũng hết. 사람들은 자리에서 다 떠나갔습니다. Tất cả những người cùng coi phim đó họ đứng dậy họ đi về. 저는 계속해서 눈물을 흘리며 지난날의 죄를 회개하고 Còn 있었습니다. tôi thì cứ mãi sống mình ở đó vẫn khóc vẫn ăn năn với Chúa. 그러다가 마음속에 구원받은 확신이 왔습니다. Và lúc đó trong lòng tôi nảy sinh một cái sự xác quyết về sự cứu rỗi dành cho mình. 예수님께서 십자가에 흘리신 피로 나의 모든 죄가 씻겨졌다 믿어졌습니다. Tôi bắt đầu tin thật sự rằng bởi dòng huyết Chúa Giêsu đổ lên thập tự giá đã rửa sạch mọi tội lỗi của mình. 나는 구원받았으니 천국 갈 수 있다 확신이 왔습니다. Và tôi chắc chắn rằng mình đã được cứu rỗi, mình đã được tha tội thì mình có thể được lên thiên đàng. 평안이 왔습니다. Sự bình an đến với lòng tôi. 기도하기 시작했습니다. Tôi bắt đầu cầu nguyện. 그 전에는 기도를 제가 1분도 하지를 못했습니다. Trước đó tôi là một người mà một phút thôi cũng không thể cầu nguyện được. 몇 마디 하면 더 이상 할 말이 없었습니다. Hồi trước là tôi cứ nói vài chữ là tôi thấy hết rồi để nói rồi, hết biết cầu nguyện gì rồi. 다른 사람의 기도를 엿듣기도 했었습니다. Và tôi hay gọi là bắt chước người khác cầu nguyện thôi. 무슨 할 말이 저렇게도 많을까? Và mỗi lần mà tôi nghe người khác cầu nguyện tôi tự hỏi họ nói cái gì mà họ nói dữ vậy. 그런데 제가 예수님을 영접하고 나니 기도의 문이 열려졌습니다. Nhưng mà sau khi tôi thật sự tiếp nhận Chúa Giêsu vào lòng mình thì các cửa cầu nguyện mở ra đối với tôi. 할렐루야. 기도를 30분도 하고 1시간도 하고 2시간도 했습니다. Từ đó tôi cầu nguyện bắt đầu 30 phút, 1 tiếng, 2 tiếng. 때로는 밤을 새워가며 기도할 때도 있었습니다. Có đôi khi thỉnh thoảng là tôi thức cả đêm để cầu nguyện luôn. 기도하면 응답이 오기 시작했습니다. Và từ đó tôi kinh nghiệm được là khi mình cầu nguyện thì Chúa đáp lời. 병대자가 나왔습니다. Những người bị được chữa lành, có nhiều người được chữa lành. 귀신도 떠나갔습니다. Và nhiều người được tôi cầu nguyện cho thì cũng được quỷ ra khỏi người đó. 그리고 저의 위장병이 깨끗이 고침을 받았습니다. Quỷ ra. 위장, 위. Thậm chí có một lần tôi còn cầu nguyện cho một người bị ung thư cái đại tràng, trực tràng và người đó cũng được lành. 실명하고 나서 마음이 괴로웠기 때문에 밥을 먹어도 소화가 되지 않았습니다. Đó là một cái người mà họ bị bệnh về cái dạ dày của họ cho nên họ ăn cơm nó không có tiêu hóa. 반 그릇도 먹지를 못했습니다. Ăn cơm là nửa chén cơm cũng ăn không được. 구토가 나올 때도 있었습니다. Và đến với tôi lúc đó người đó rất là đau đớn. 그런데 예수님을 믿고 마음에 평안이 오고 나니 밥이 한 그릇씩 들어갑니다. Nhưng mà sau khi được tôi cầu nguyện cho thì người đó bắt đầu rất là bình an và bắt đầu ăn cơm được một chén cơm. 소화가 잘 됐습니다. Và tiêu hóa rất là tốt. 건강해졌습니다. Trở nên khỏe mạnh. 하나님께서 은혜를 베풀어 주신 것입니다. Đó là ân điển của Chúa Trời ban cho. 제가 기도하는데 한 번은 정신이 미친 사람이 교회를 나왔습니다. Có một lần thì có một cái người bị bệnh tâm thần ở đến hội thánh chúng tôi. 정신이 미쳐가지고 혼자서 그냥 웃는 것입니다. Và người ta bị cái người đó bị tâm thần cho nên cái ngồi cười một mình vậy, cười. 그냥 이유 없이 웃는 것입니다. Tức là cười mà không có lý do gì hết, ngồi cười vậy. 그런데 정신병원에 가서 고치지 못했습니다. Nhưng mà đi đến bệnh viện tâm thần thì cũng không chữa được. 절에 나가도 고치지를 못했습니다. Trước đó đi nhiều nơi rồi nhưng chưa được chữa. 무당이 와가지고 굿도 여러 번 했다고 했습니다. Người đó là đi chùa rồi nè, đi đến mấy cái bà mà thầy bói rồi là phù thủy rồi là mà cũng không hết. 그리고 음식을 먹지 못하고 손발이 벌벌 떨렸습니다.
Và người đó thì tay chân lúc nào cũng run như thế này bởi vì người đó không có ăn uống được cho nên là không có sức. 그의 엄마가 붙잡고 교회를 나왔습니다. Và mẹ của cái người đó là người bệnh tâm thần đó đã nắm tay dẫn con của mình đến nhà thờ. 그때 저는 청년이었습니다. Lúc đó tôi vẫn còn là một thanh niên. 목사님이 계시지 않았기 때문에 제가 기도를 해주었습니다. Lúc đó thì tôi chưa phải là mục sư hay gì hết, chỉ là thanh niên thôi. 그런데 귀신이 나갔습니다. Và tôi đến tôi cầu nguyện cho người đó, vậy mà ma quỷ xuất ra khỏi người đó. 정신이 돌아왔습니다. Và người đó tỉnh táo trở lại. 나중에 그 청년은 군대를 가게 되었습니다. Sau này thì cái chàng thanh niên, cái người mà bị tâm thần đó đã đi lính 결혼도 했습니다. và kết hôn. 교회에서 부부가 집사가 되어서 열심히 봉사를 하고 있습니다. Bây giờ thì cả hai vợ chồng đã thành chấp sự của hội thánh và đang phục vụ Chúa rất là tốt. 소문을 듣고 또 한 사람이 교회를 왔습니다. Người ta nghe tin đồn như vậy thì lại có một người nữa tìm đến hội thánh. 여자 청년이었는데 그도 정신이 미쳤습니다. Đó là một cô gái trẻ nhưng mà cũng bị tâm thần. 이 여자 청년은 마구 울면서 난동을 부리고 때려 부시는 것이었습니다. 난동, 막 펄펄 뛰면서 때려 부십니다. Cái cô gái này thì lại bị nặng hơn, cái người kia thì chỉ ngồi im cười thôi, còn cái cô này là cô khóc với lại nhảy tưng lên và phá tất cả mọi thứ mà cô thấy. 자기 집에 유리창도 다 때려 부셨습니다. Tất cả mọi thứ trong nhà cổ là bị cô đập phá hết. 도망을 갔었는데 남자들 세 명이서 붙들어 보지를 못했습니다. Mà mỗi lần mà cụ cũng chạy đi đâu á là 3 người đàn ông cũng không chụp lại được, mà chỉ là một cô gái thanh niên thôi nha. 얼마나 힘이 세지 한 번 밀면은 남자들이 뒤로 나가 떨어졌습니다. Cổ mạnh tới mức là tại vì quỷ trong người mà mạnh tới mức là khi cổ xô một cái thôi là 3 cái người đàn ông cũng phải ngã xuống. 세 명 다 힘이 센 사람이었습니다. Phải là 3 người thanh niên rất khỏe rồi mới giữ được cổ. 그 중에 한 사람은 키가 186cm였습니다. Trong đó có một chàng người là cao tới 1m8 luôn. 그런데 조그만 아가씨가 비니까 뒤로 나가 떨어졌습니다. Vậy mà bị một cô gái nhỏ bé như vậy đẩy cho ngã ngửa ra luôn. 남자 세 명에서 이 여자 하나를 감당하지 못합니다. 3 người đàn ông mạnh mẽ thanh niên trai tráng cao 1m8 vậy mà không giữ được một cô gái. 그런데 목사님 사모님께서 가가지고 기도하면서 붙들어 왔습니다. Nhưng mà lúc đó ông là mục sư của hội thánh chúng tôi đã đến cầu nguyện cho cái cô gái đó mà giữ cô lại. 근데 목사님께서 한 달 동안 기도를 해주셨는데 귀신이 안 나가는 것이었어요. Nhưng mà mục sư của chúng tôi lúc đó cầu nguyện 1 tháng nhưng mà quỷ nó vẫn chưa ra khỏi cổ. 그러다가 제가 기도를 한번 해주었는데 귀신이 나갔습니다. Thế rồi sau đó 1 tháng tôi thấy không có chuyện gì xảy ra thì tôi mới đến tôi cầu nguyện cho cô. Thì khi mà tôi cầu nguyện cho cô thì quỷ nó đã ra. 말을 안 하고 울기만 하던 사람이 말을 하기 시작했습니다. Một cô là cái người mà không có nói gì, chỉ ngồi khóc thôi. Thì cô bắt đầu đến khóc rồi cô bắt đầu nói. 가족들이 기뻐서 떡을 한시로 떡을 몽땅 해와가지고 잔치를 보냈습니다. Nhà cả gia đình của cô đều rất là vui mừng và họ làm rất là nhiều đồ ăn đến hội thánh để ăn mừng. 하나님이 살아계신다 하면서 그 마을에서 6명이 교회를 나오게 됐습니다. Và họ nói rằng ô thật sự là Đức Chúa Trời còn sống và cả gia đình đó 6 người cùng nhau đi nhóm lại trở thành. 먼저 그 정신이 미쳤다가 고침받은 남자 청년 사는 마을에서는 11명이 교회를 나왔습니다. Và còn cái chàng trai trước đó mà tôi đuổi quỷ cho đó thì 12 người trong gia đình của anh đều tin Chúa. 교회 안에 기쁨이 넘쳤습니다. Cả hội thánh của chúng tôi lúc đó đều rất là vui mừng. 그리고 아픈 사람들을 위해서 기도해주면 하나님께서 고쳐 주시는 것이었습니다. Và lúc đó tôi kinh nghiệm được nhiều lần tôi cầu nguyện những người bệnh thì họ được lành. 저의 남동생이 몸이 아파가지고 학교를 사흘이나 가지 못했습니다. Tôi có một đứa em trai và nó bị bệnh cho nên nó không đi học được. 병원에 가니까 간이 부었다는 것입니다. Và khi mà đi vào trong bệnh viện thì bác sĩ nói là cái gan của nó bị phù lên. 음식을 전혀 먹지를 않습니다. Không ăn được đồ ăn. 제가 1시간 동안 간절히 기도했습니다. Tôi quỳ gối tôi cầu nguyện với Chúa khẩn thiết 1 tiếng đồng hồ. 기도하고 나서 동생한테 가보았더니 동생이 밖에 나가고 없었습니다. Lúc đó tôi cầu nguyện 1 tiếng xong tôi đi qua phòng của em mình để tìm nó thì lại không thấy nó trong phòng. 제가 기도한 동안에 깨끗이 나와가지고 밖에 놀러 나갔습니다.
Trong lúc tôi cầu nguyện thì em tôi nó khỏe lại và nó chạy ra ngoài nó đi chơi rồi. 그 1시간 동안에 깨끗이 나은 것입니다. Tức là trong 1 tiếng mà tôi quỳ gối tôi cầu nguyện tôi không biết, nhưng mà em tôi nó đã được chữa lành rồi. Hallelujah. 그 동생이 지금 저희 교회 안수 집사가 되었습니다. Và em trai đó của tôi bây giờ thì đã trở thành một chấp sự vừa được phóng chức ở hội thánh. 그리고 중고등부 부장을 하고 있습니다. Và nó còn là trưởng của chịu trách nhiệm một khu vực về tín đồ. Hallelujah. 그러면서 저는 전도를 하기 시작했습니다. Sau đó thì tôi bắt đầu đi ra làm chứng về Chúa. 전도를 할 때 창피하기도 했습니다. Thế nhưng mà khi tôi đi làm chứng như vậy thì cũng có nhiều lúc tôi bị xấu hổ. 저희 고향 사람들은 저를 아는 사람들이 많았습니다. Tại vì mọi người biết mà tôi sống ở khu đó từ nhỏ và rất là nhiều người hàng xóm đều quen biết tôi hết. 제가 어렸을 때부터 공부를 전교에서 1등을 했기 때문에 고향 사람들은 저를 대부분 압니다. Tại vì lúc đó là tôi còn là học sinh giỏi mà gọi là nguyên cái khu vực đó đều biết tôi, nên ai cũng biết tôi hết. 그리고 어렸을 때부터 웅변을 했는데 저희 학교 대표로 나갔었습니다. Và hồi tôi còn đi học đó là tôi có cái khả năng hùng biện, ăn nói rất là tốt, cho nên là lúc nào cũng đại diện cho các học sinh của trường để phát biểu hết, cho nên phụ huynh nào cũng biết tôi hết. 그리고 단체활동 하면서 많이 돌아다녔기 때문에 저를 아는 사람이 아주 많았습니다. Rất là nhiều người ở khu vực biết tôi cũng tham gia nhiều hoạt động, nói chung là học sinh giỏi của khu vực này cũng biết hết. 그런데 제가 앞이 안 보이게 돼가지고 이런 모습으로 그들 앞에 나타나서 전도하는 것이 참으로 어려웠습니다. Nhưng mà khi mà tôi xuất hiện trước mặt họ với một cái dáng vẻ là mắt không thấy đường và lại đến với họ để làm chứng về Chúa cho họ, thì đó là một cái hình ảnh rất là khó để họ chấp nhận. 창피하기도 했습니다. Và chính bản thân tôi cũng sẽ cảm thấy xấu hổ về điều này. 마음이 괴로웠습니다. Trong lòng của tôi rất là khó chịu. 그런데 하나님께서 그들에게 가서 복음을 전하라고 명령을 하시는 것입니다. Thế nhưng mà Đức Chúa Trời lại ra lệnh cho tôi một cách rất là rõ ràng là phải đến với những người quen biết với con từ nhỏ đó để làm chứng cho họ. Hallelujah. 엎드려 기도하기만 하면 제 마음속에서 성령의 불이 붙었습니다. Và tôi đã phải cầu nguyện với Chúa rất là nhiều, và khi tôi cầu nguyện như vậy thì lửa của Thánh Linh đốt cháy lòng của tôi. Amen. 마음이 뜨거워져서 그들에게 가서 전도를 하기 시작했습니다. Và khi mà lòng tôi nóng cháy như vậy, tôi đi ngay đến với họ và nói về Chúa cho họ. Hallelujah. 저희 고향에 마을이 30개가 있습니다. 30개. 30 mà ở 마을이. cái khu vực trong nhà của tôi, khu vực ở làng của tôi là có 30 cái xóm, có 30 cái xóm như vậy. 집집마다 가서 전도를 하는데 한 마을에 제가 평균 5번씩 갔습니다. Và mỗi lần mà tôi đi thì tôi đi đến từng nhà, và mỗi nhà như vậy trung bình là tôi phải đến 5 lần. 다른 사람의 손을 잡고 계속 이 마을 저 마을 다니면서 전도를 했습니다. Thì tôi có mắt không thấy đường mà sẽ có một người nắm tay dẫn tôi đi, và tôi cứ đi hết cái xóm này thì cái xóm kia thì cái xóm nhỏ. 1년에 평균 15명씩 교회를 나와서 등록을 하였습니다. Một năm trung bình là thông qua cái sự làm chứng của tôi đó thì có khoảng 15 người sẽ đến để gọi là thật sự tham gia vào hội thánh, đăng ký là thành viên hội thánh. Amen. 저희 교회에서 제가 전도를 제일 많이 하는 사람이 되었습니다. Và tôi trở thành không còn là học sinh giỏi nhất trường nữa, mà trở thành người làm chứng nhiều nhất hội thánh. Hallelujah. 저희 가족들도 한 사람씩 하나님께로 나오기 시작했습니다. Và chính người thân trong gia đình của tôi, ba mẹ tôi cũng từng người bắt đầu tin Chúa. Hallelujah. 그러다가 제가 암에 걸려 누워있는 아주머니 한 분을 전도하였습니다. Sau đó đến một lần thì tôi làm chứng cho một cái bà cụ, không phải bà cụ đâu, một người phụ nữ lớn tuổi rồi nhưng mà bà bị ung thư và bà đang nằm liệt giường. 그분이 예수님을 믿기 시작했습니다. Thì bà ta bắt đầu tin Chúa Giêsu. 그런데 그 아주머니의 딸이 서울에서 직장 생활하다가 시골로 어머니를 위해서 내려왔습니다. Thế nhưng mà trong một lần tôi đến thăm bà thì con gái của bà là đang đi làm việc ở Seoul thì mới về quê để thăm mẹ. 그 아주머니의 딸은 여러분들께서 아시는 사람일 것입니다. Và con gái của cái bà bị bệnh đó đó là quý vị cũng biết nữa. 여러분께서 이미 봤을 것입니다. Tại quý vị vừa mới gặp nãy. 제가 기도를 하는데 마음속에 확신이 왔습니다.
Lúc đó tôi gặp xong tôi về tôi cầu nguyện, nhưng mà trong lòng tôi là có cái sự xác quyết liền. 아멘. 그 아주머니의 딸에게도 하나님께서 확신을 주셨습니다. Và chính Chúa cũng ban một cái sự xác quyết vào lòng của cô gái đó. 아멘. 만나자고 했지요. Tôi mới đề nghị là mình gặp nhau đi. 대화를 하는 도중에 두 사람이 서로 하나님께서 짝지으신 배필이라는 확신이 왔습니다. Và khi mà hai người nói chuyện với nhau thì trong cái lúc chúng tôi nói chuyện với nhau là chính Chúa đặt vào lòng của mỗi đứa một cái cảm giác rằng người này chính là cái người phối ngẫu của mình, cái người bạn đời của mình. 할렐루야. 결혼하기로 했습니다. Và chúng tôi cưới nhau, 할렐루야. 저희 아내가 되었습니다. và trở thành cô ấy trở thành vợ tôi. 그런데 저희 아내의 집에서 엄청나게 반대를 많이 했습니다. Nhưng mà lúc mà chúng tôi quyết định cưới nhau là gia đình phía bên vợ tôi phản đối rất là dữ dội. 앞이 안 보이는 사람에게 시집을 갔다고 하니까 모두 다 반대를 했습니다. Tất cả phản đối là đương nhiên rồi, bởi vì tại sao lại phải đi lấy một người mà con mắt không thấy đường? 친척들도 다 반대를 했습니다. Tất cả bà con họ hàng và ai cũng phản đối hết. 저희 아내의 아버지가 저희 아내에게 함께 죽자고도 했습니다. Thậm chí là cha vợ của tôi còn đi nói với vợ của tôi trước khi cưới đó là thôi bây giờ cha con mình đi chết, cha cùng nhau chết đi chứ còn không gả là không gả. 너무나도 많이 반대하고 핍박을 하니까 저희 아내가 집에서 도망을 쳐 나왔습니다. Vì phản đối và ngăn cản quá dữ dội cho nên là vợ tôi thậm chí là còn bỏ nhà đi trốn. 도망쳐 나온 지 6일 만에 결혼식을 했습니다. Sau khi mà chạy trốn khỏi nhà khoảng 1 tháng thì chúng tôi tổ chức hôn lễ. 그래가지고 결혼을 한 후에도 많이 어려운 일이 있었습니다. Sau khi cưới nhau rồi vẫn có vô vàn khó khăn. 결혼을 해서 살고 있는데 저희 아내의 아버지가 와가지고 아내를 다른 데로 데려가 버렸습니다. Thì sau khi cưới nhau xong đã sống với nhau rồi nhưng mà cha vợ tôi đến và bắt vợ tôi đi chỗ khác. 결혼한 것 무효로 하라는 것입니다. Ông nói rằng ông không có công nhận cái hôn lễ này, cái lễ cưới này là vô hiệu hóa, 없었던 일로 하라는 것입니다. coi như là chưa có chuyện gì xảy ra. 이제라도 다른 남자에게로 시집을 가라는 것이었습니다. Bây giờ là ông sẽ kiếm một cái người khác để gả anh gái đi. 많은 핍박을 했습니다. Chúng tôi bị bắt bớ rất là nhiều. 저희 아내가 다시 한번 도망쳐 나왔습니다. Sau đó vợ tôi chạy trốn một lần nữa. 저희 아내는 도망치는 데 선수입니다. Vợ tôi giờ là cao thủ bỏ trốn. 그래가지고 다시 저와 만나서 수원으로 지금 제가 목회하고 있는 수원으로 오게 되었습니다. Và sau đó thì vợ tôi chạy trốn về tìm tôi trở lại, sau thì hai chúng tôi phải đi vào trong cái nơi mà tôi lúc đó đang học để làm mục sư đó. 신학을 하기 위해서였습니다. Chúng tôi đến đó để tôi được học thần học. 제가 신학을 하게 해달라고 6년 동안 기도를 했었습니다. Và về cái việc học thần học của tôi đã cầu nguyện 6 năm để được đi học thần học. 할렐루야. 신학교에 들어가게 되었는데 또 어려움이 있었습니다. Khi mà sau khi mà đã nhập học vào trường thần học rồi thì lại vẫn có khó khăn. 공부하는 것이 힘들었습니다. Tại vì đối với tôi lúc đó cái việc học nó khó lắm. 칠판에 글씨를 볼 수가 없었습니다. Tại vì ở trên này thầy giảng thầy 책을 읽을 tôi đâu 수가 thấy đâu, 없었습니다. không đọc sách được luôn. 접자도 하지를 못했습니다. Nói chung là tôi không học được, tại vì không học được như người bình thường mà không thấy được. 그러니 너무나도 괴로웠습니다. Thì lúc đó tôi rất là buồn. 1학년 때부터 헬라어를 배웠습니다. Buồn lắm nữa. 헬라어. Thế là năm nhất là bắt đầu chúng tôi phải học tiếng Hy Lạp rồi, cái môn tiếng Hy Lạp. 저는 헬라어를 그 알파벳도 알지를 못했습니다. Thế nhưng mà tại vì con mắt không thấy đường mà học chữ là vô cùng khó nên tôi cái bảng chữ cái của tiếng Hy Lạp tôi còn không biết. 학교를 그만둘까 하는 생각도 했습니다. Và thậm chí tôi còn nghĩ là hay bây giờ mình nghỉ học đi. 절망이었습니다. Rất là tuyệt vọng đó. 그러나 교회에 나가서 날마다 1시간 반씩, 2시간씩 그렇게 부르짖고 기도했습니다. Nhưng mà từ đó là tôi đến hội thánh và mỗi ngày 1 tiếng rưỡi, 2 tiếng tôi cầu nguyện cho cái việc học của tôi. 저는 어떻게 해야 되겠습니까? Tôi hỏi Chúa là Chúa bây giờ con làm sao đây? 공부할 수 있는 능력을 주시옵소서. Xin Chúa ban cho con cái năng lực, cái khả năng để con học được.
기도를 하는데 하나님께서 능력을 주시는 것이 느껴졌습니다. Khi mà tôi cầu nguyện như vậy thì tôi cảm nhận được rằng Chúa đang ban cái năng lực cho tôi. 공부가 되는 것이었습니다. Và từ đó tôi kinh nghiệm tôi thấy được rằng mình bắt đầu học được, tiếp thu được. 헬라어도 저희 아내가 저의 손을 붙잡고 알파, 베타, 감마, 델타, 엡실론, 제타, 엘타, 세타, 이오타 이렇게 가르쳐줬습니다. Và về cái việc học tiếng Hy Lạp là vợ tôi sẽ nắm tay tôi và viết từng chữ như thế này và nói là chữ này là chữ gì, A, B, C, D gì đó. Viết ra. 단어를 외웠습니다. Tôi học từng từ một như vậy. 문법도 외웠습니다. Và học ngữ pháp như vậy. 헬라어 시험을 봤는데 A 플러스 맞았습니다. Và mọi người biết không, trong cái kỳ thi thành tích đầu tiên cái môn tiếng Hy Lạp đó là tôi là A cộng. 할렐루야. 전 과목을 다 A 학점 받았습니다. Là tất cả các môn học của tôi đều A cộng hết. 할렐루야. 전교에서 한 명 주는 전액 장학금을 받았습니다. Và tôi là người duy nhất trong cái khóa học của tôi lúc đó được nhận học bổng của nhà trường. 할렐루야. 히브리어도 A 플러스 받았습니다. Sau này học tiếng Hebrew tôi cũng được A cộng. 아멘. 히브리어는 정말 더 어려웠습니다. Sau mọi người biết so với tiếng Hy Lạp thì tiếng Hebrew nó còn khó hơn nữa. 히브리어는 지렁이가 몇 마리 엉켜 있는 것 같은 글자도 있었습니다. Tại vì tiếng Hebrew á, nó nhiều chữ nó giống như là có 4 con rắn nó quấn lại với nhau vậy đó. 절이 있는데 하나짜리, 두 개짜리, 세 개짜리, 다섯 개짜리, 일곱 개짜리 이렇게 있었습니다. Khi mà mình viết á, có những chữ đó là 1 nét thôi, có những chữ là 2 nét, có những chữ là 7 nét nó thành một chữ. 점이 몇 개냐에 따라서 뜻이 달라집니다. Và một cái chấm như thế này thôi là cái nghĩa nó khác rồi, một chấm khác một chấm thôi là hoàn toàn là 2 chữ khác nhau. 구약 성경이 히브리어로 되어 있습니다. Và tôi bắt đầu đọc Kinh Thánh Cựu Ước bằng tiếng Hebrew. 히브리어에는 파리가 앉아서 똥을 싸고 나면 뜻이 달라진다고 합니다. 파리가 파리, 다시 플라이, 파리, 네. 맹문형 파리. 문장을 다시 한번 해주세요. 파리가 히브리어는 파리가 앉아서 똥을 싸면은 뜻이 달라집니다. 뜻이 달라요? 뭔지 알아요. Trong tiếng Hebrew, ví dụ như bây giờ con ruồi á, nó đậu vô trong cái trang vở của quý vị mà nó ị một bãi trên đó là thành một cái chữ khác rồi đó. 히브리어도 열심히 배웠습니다. Và lúc đó tôi cũng rất là chăm chỉ học tiếng Hebrew. 할렐루야. 히브리어도 거의 100점을 받았습니다. Và tiếng Hebrew thì gần như là tôi cũng đạt điểm tối đa. 할렐루야. 그리고 영어 설교, 영어를 또 열심히 공부했습니다. Sau đó thì tôi đã học tiếng Anh. 신학교 4학년 때부터 영어 설교 통역을 하기 시작했습니다. Và đến năm 4 của chương trình thần học lúc đó thì tôi bắt đầu thông dịch những cái bài giảng bằng tiếng Anh. 할렐루야. 미국에서, 카나다에서, 호주에서, 필리핀에서 목사님들이 보면은 제가 설교 통역을 했습니다. Các mục sư Mỹ, Canada, Úc hay là Philippines mà đến giảng bằng tiếng Anh đó là tôi sẽ dịch lại qua tiếng Hàn. 할렐루야. 필리핀에 가면은 영어로 설교를 하기도 했습니다. Và thậm chí là tôi còn sang được Philippines và tôi dạy ở đó bằng tiếng Anh. 기도할 때 하나님께서 능력을 주셨기 때문입니다. Đó là bởi vì khi tôi cầu nguyện thì Chúa ban năng lực cho tôi. 아멘. 성경에 내게 능력 주시는 자 안에서 내가 모든 것을 할 수 있느니라 말씀을 하셨습니다. Dạ, bởi vì trong Kinh Thánh chúng ta có nói rằng chúng ta làm được mọi sự là nhờ đơn giản sức của chúng ta. 하나님께서 저에게 공부하는 능력 주셨습니다. Và chính Chúa đã ban thêm sức cho cái việc học của tôi như vậy. 전도하는 능력도 주셨습니다. Và Ngài cũng ban năng sức cho cái việc truyền đạo chứng đạo của tôi. 아멘. 또 신학교를 졸업하고 나서는 목회를 하기 시작했습니다. Sau khi tôi tốt nghiệp thần học thì bắt đầu là phải đi ra để trang bày. 신학교 다니는 동안에는 제가 전도사로 중고등 학생들을 가르쳤습니다. Trong cái lúc mà học thần học á, thì là còn là sinh viên thần học thì tôi là gọi là thầy truyền đạo ở trong hội thánh và tôi chịu trách nhiệm cho những cái bạn học sinh cấp 3. 사람들이 저에게 이렇게 말을 했습니다. Thì người ta nói với tôi như thế này. 앞을 보지 못하는데 어떻게 중고등 학생들을 가르칠 수 있겠느냐? Họ nói với tôi là một người mà có mắt không thấy đường thì làm sao mà dạy cho học sinh cấp 3 học được, học cái thánh được. 학생들하고 함께 축구도 해야 되는데 Đó, tại vì dạy cho thanh thiếu niên là phải cùng đá banh với tụi nó, cùng hoạt động với tụi nó. 기타 치면서 복음성가도 불러야 되는데 Là phải dạy cho nó đánh guitar, dạy cho nó đánh học nha. 중고등부는
못하는 거 아니냐 했습니다. Và người ta đặt cái nghi vấn đối với tôi là một người không thấy đường như tôi thì làm sao mà chịu trách nhiệm nó được. 그 말을 들었을 때 제 마음이 흔들렸습니다. Khi mà nghe lời đó thì lòng của tôi cũng bắt đầu gọi là lung lay. 나는 적합한 사람이 아닌 것 아니냐 그런 생각이 들었습니다. Và tôi bắt đầu suy nghĩ là có khi nào mình thật sự không làm được hay không. 근데 기도하니까 하나님께서 마음에 깨달음을 주셨습니다. Nhưng mà khi tôi cầu nguyện với Chúa thì Chúa lại cho tôi hiểu được một điều. 축구 못해도 기타 못 쳐도 하나님의 말씀 가르치면 되지 않느냐. Chứ cho tôi một cái câu đó là không đá banh được, không dạy guitar được thì giảng lời Chúa cho tụi nó nghe được mà. 기도하면 되지 않느냐. Cầu nguyện cho tụi nó được mà. Amen. 학생들이 처음에는 5명이었습니다. Thì ban đầu cái nhóm thanh thiếu niên mà tôi đi chỉ có 5 em thôi. 5명 중에 구원의 확신이 있는 사람 아무도 없었습니다. Mà lúc đó trong 5 em đó không có em nào là thật sự biết về sự cứu rỗi là gì và hiểu về sự cứu rỗi của Chúa Giêsu cả. 구원이 무엇인지를 몰랐습니다. Nó không biết sự cứu rỗi là gì hết. 그들에게 말씀을 가르쳤습니다. Và lúc đó tôi đã dạy lời Chúa cho các em. 복음을 전했습니다. Tôi đã trao giảng phúc âm cho các em. 함께 성경 공부를 했습니다. Cùng học kinh thánh với các em điện thoại qua nhau. 한 사람씩 구원의 확신이 생겼습니다. Và từng người trong các em bắt đầu có được sự 그들이 xác định 전도하기 của cứu rỗi. 시작했습니다. Và các em bắt đầu đi ra làm chứng về Chúa. 새로운 학생들이 나오게 되었습니다. Và các bạn của các em bắt đầu đến nhà thờ. 1년 만에 5명이 50명으로 불어났습니다. Và 1 năm rưỡi thôi, chỉ trong vòng 1 năm rưỡi mà từ 5 em bây giờ đã là 50 em. Hallelujah. 그렇게 부흥이 되고 나니까 다른 교회에서 설교를 해달라고 초청이 왔습니다. Và bởi vì thấy được cái sự phấn hưng thông qua chức vụ của tôi như vậy thì thậm chí những hội thánh khác họ mời tôi qua bên đó giảng. 큰 교회, 작은 교회 여러 교회를 다니면서 말씀을 전했습니다. Tôi bắt đầu đi đến nhiều hội thánh nhỏ có, hội thánh lớn có để ra giảng lời Chúa. 하나님께서 사용을 해 주신 줄로 믿습니다. Và tôi tin rằng đó là Đức Chúa Trời sử dụng tôi. Amen. 그러다가 신학교 졸업하고 나서는 개척교회를 하게 되었습니다. Và sau khi mà học thần học xong thì tôi đi ra mở hội thánh mới. Hallelujah. 왜 개척교회를 해야 하는 거 아니? 저는 기성교회에서 원하고 할 가능성이 없었기 때문입니다. Lý do mà tôi phải đi mở hội thánh mới không còn con đường nào khác đó là bởi vì sẽ không có một hội thánh nào mời một mục sư không thấy đường về. 앞을 보는 건강한 목사들도 많은데 저같이 앞이 안 보이는 사람을 뭐라고 할 교회가 Mọi người 없었을 것입니다. thử nghĩ đi ạ, mục sư mà giỏi mà thấy con mắt bình thường á nhiều lắm. Việc gì phải đi mời một cái người mới tốt nghiệp thần học mà con mắt không thấy đường về là quản nhiệm làm gì? Chắc chắn là không có hội thánh nào là vậy hết. 그래서 저는 신학교 졸업하자마자 개척교회를 하게 되었습니다. Cho nên ngay khi mà học tốt nghiệp thần học xong là tôi đã quyết định ngay con đường tôi đi là sẽ đi mở hội thánh mới rồi. 건물을 얻었습니다. Tôi bắt đầu thuê một cái tòa nhà. 건물을 임대하는데도 돈이 부족했습니다. Lúc đó chúng tôi thuê nhà nhưng mà bị thiếu tiền. 날마다 밤을 새워가면서 하나님께 엎드려 기도를 했습니다. Ngày nào tôi cũng cả đêm thâu đêm để cầu nguyện với Chúa. 부족한 돈을 어느 집사님께서 헌금을 해주셨습니다. Thì trong sau một thời gian tôi cầu nguyện với Chúa thì bắt đầu là một vị trách sự dân hiến. 건물을 얻었는데 교회에 의자가 없었습니다. Mình thuê được cái tòa nhà rồi nhưng mà bây giờ hội thánh không có ghế ngồi. 그냥 바닥에 앉아서 예배를 드렸습니다. Chúng tôi bắt đầu thờ phượng Chúa bằng cách ngồi dưới đất. 앰프가 없었습니다. Không có âm ly, micro gì cả. 근데 저는 목소리가 크기 때문에 앰프가 없어도 괜찮았습니다. Nhưng mà đối với tôi thì không thành vấn đề, giọng tôi rất là to, không cần micro cũng được. 교회에 Hallelujah. 간판도 없었습니다. Hội thánh của tôi thì không có bảng, không có gì hết. 다른 가게에서 버린 간판 주워다가 대형 교회라고 써 붙여가지고 간판을 걸었습니다. Và chúng tôi đi lượm một cái bảng quảng cáo người ta vứt ở ngoài đường, người ta xài xong người ta vứt ngoài đường về sơn sửa lại ghi tên của hội thánh lên thì đó đeo lên. 간판을 버린 그 가게에 대해서 감사했습니다. Tới nhờ hỏi là có xin được cái bảng này không, người ta cho, người cảm ơn, người ta sắp về. 사람들이 모여들기 시작했습니다. Người ta bắt đầu nhóm, mọi người bắt đầu nhóm lại hội thánh tôi. 열심히 전도를 했습니다. Lúc đó tôi đi làm chứng rất là chăm chỉ. 저희 아내가 여기저기 돌아다니면서 전도지를 수만 장을 나눠줬습니다. Vợ tôi mà cái việc mà đi vòng vòng để phát số đầu đơn á là đã chắc phải mấy chục ngàn quyển.
가만히 앉아 있으면 아무도 오지 않기 때문입니다. Bởi vì nếu mà chúng tôi ngồi yên ở trong cái hội thánh là chẳng có ai tới đâu. 전도를 하니까 하나님께서 한 사람씩 보내주셨습니다. Và khi mà chúng tôi đi làm chính như vậy thì Chúa sai đến từng người đến hội thánh. Amen. 1년 만에 30명이 모여서 예배를 Và 드렸습니다. sau một năm hội thánh tôi có được 30 tín đồ nhóm lại. Hallelujah. 2년 후에는 70명이 모였습니다. Sau 2 năm thì được 70 người. Hallelujah. 3년 반 후에는 100명이 넘어가게 모였습니다. Khi mà được khoảng 3 năm rưỡi thì chúng tôi khoảng hơn 100 người nhóm lại. Hallelujah. 소문이 나니까 저희 신학교 후배들이 찾아와서 어떻게 해서 이렇게 교회가 성장하느냐고 물어보았습니다. Khi mà tin đồn lan ra về hội thánh chúng tôi như vậy thì có nhiều những cái đàn em trong trường thần học của tôi đến để hỏi tôi là một sư ơi làm thế nào mà hội thánh có thể tăng trưởng như vậy. 처음에 목회를 할 때는 저는 기적을 많이 의지했습니다. Ban đầu khi mà mới bắt đầu xây dựng hội thánh á, thì tôi nhờ cậy nhiều vào vấn đề làm phép lạ. 이런 얘기를 많이 들었습니다. Và nhờ có nhiều người nói như thế này. 병들다가 낫고 귀신이 떠나가면 그 기적을 통해서 교회가 많이 부흥된다고 하는 것이었습니다. Có nhiều người nói là nếu như mà mình chữa lành nhiều người bệnh, mình làm cho nhiều người được giải phóng khỏi tà ma thì cũng sẽ có nhiều người đến nhóm lại hội thánh mình. 그러던 중에 간질병 환자가 교회를 나왔습니다. 간질. Và sau đó thì có một người bị cái bệnh về gan đến hội thánh tôi. 하루에 10번씩 쓰러지는 것이었습니다. 하루에 10번 쓰러져요. 거품을 보고 쓰러져. Và cái người này á, thì bệnh rất là nặng, bị động kinh nữa. Và cứ một ngày như vậy là té xỉu chắc 10 lần, sùi bọt mép. 중학생이었습니다. Thế nhưng mà lại chỉ là một em học sinh cấp 2 thôi. 엄청난 부자 집이었습니다. Con của một gia đình rất là giàu có. 한국 돈으로 수백억 재산이 있는 집이었습니다. Là một cái gia đình mà ở Việt Nam mình có thể gọi là tỷ phú. 열심히 기도를 해주었는데 귀신이 나왔습니다. Sau đó tôi cầu nguyện cho em ấy rất là nhiều và ma quỷ xuất ra. 병이 나왔습니다. Và em ấy khỏi bệnh. Amen. 저는 마음에 기쁨이 있었습니다. Lòng tôi rất là vui mừng, 확신이 있었습니다. có sự xác quyết. 어떤 확신이었는가 하니 이 아이가 고침을 받으면 저희 교회 예배당을 그 집에서 지어줄 거라고 믿었습니다. Nhưng mà cái sự xác quyết của tôi lúc đó nó là như thế này. Tôi chắc chắn là nếu như em này khỏi bệnh thì cái nhà giàu đó, cái gia đình cha mẹ của em á sẽ xây cho hội thánh tôi một cái nhà thiệt là to. 그 아이의 집이 엄청난 부자 집이었기 때문입니다. Tại vì nhà em rất là tỷ phú mà giàu có lắm. 그 아이 기도해주고 나서 저는 몸살이 나서 3일 동안 일어나지 못했습니다. Thế nhưng mà sau khi cầu nguyện cho em nó khỏi bệnh xong thì tôi lại là người đổ bệnh, nằm suốt 3 ngày không dậy nổi. 그런데 과일 한 개 사다 주지 않았습니다. Thế nhưng mà 3 ngày tôi bị bệnh như vậy, nhưng mà gia đình em ấy một cái cam cũng không thấy đem tới. 감사금을 하는데 한국 돈으로 10,000원 했습니다. Và họ nói là họ gửi một ít tiền hậu tạ, nhưng mà tính theo tiền Hàn Quốc á, tiền Hàn Quốc mà won là nhiều tiền lắm, 100 triệu won đó ta. 저는 실망했습니다. Nhưng mà thật ra đó cũng không phải là so với cái tưởng tượng của ông là không phải nhiều, để thoại nhiều tiền thì cảm ơn thì ông nói là ông thất vọng. 성전을 지어줄 거라고 생각을 했는데 없었습니다. Mình cứ tưởng tượng là họ sẽ xây cái tòa nhà cho hội thánh mình, nhưng mà rốt cuộc quăng cho cái vị thư rồi mất tiêu. 저는 몇 억을 헌금을 해가지고 예배당을 지을 거라고 생각을 했는데 고작 10,000원이었습니다. Tôi cứ tưởng đó là họ sẽ dâng một cái tiền dâng thiệt là nhiều xây dựng hội thánh cho tôi, nhưng mà rốt cuộc họ đưa tôi có 10.000 won thôi, 10.000 won thôi, 10.000 won đó là ít, 10.000 won là khoảng 200.000 của Việt Nam rồi. 그 아이의 어머니가 저에게 이렇게 말을 했습니다. Mẹ của đứa bé nó đến nói với tôi như thế này. 내 아들만 고쳐주신다면 머리카락으로 실을 만들어서 바치라고 해도 하겠습니다. Cái bà mẹ đó trước khi mà đứa trẻ được chữa lành đó, bà nói là bây giờ nếu bà chữa lành cho con của bà là bà bứt ốc của bà ra để bà đang giày cho bà, ý là đội ơn đó kiểu như vậy. 그런데 헌금 10,000원 하고 말았습니다.
Thế nhưng mà rốt cuộc bằng cho cái vị thư với 10.000 won thôi là khoảng 20.000 Việt Nam thôi. 제가 잘못을 했습니다. Tôi nhận ra là tôi sai rồi. 머리카락으로 실을 만들어서 바치라고 했어야 하는데 제가 그 얘기를 못했습니다. Đáng lẽ ra là tôi làm cái việc đó không được với cái mong đợi, không được có mong đợi về cái việc mà người ta sẽ trả cho mình. 그러면 헌금도 더 많이 했을 것이라 생각을 했습니다. Thế nhưng mà tôi đã suy nghĩ là khi mình làm cái này thì tiền dân sẽ nhiều. 그 후에도 병든자들이 많이 나왔습니다. Sau đó thì vẫn có nhiều người được chữa lành lắm. 암 환자가 나왔습니다. 암, Nhiều người bị ung thư cũng được lành. 캔서. 또 정신병자도 나왔습니다. Nhiều người bị tâm thần cũng được lành. 전신 관절염 환자도 나왔습니다. Có nhiều người là bị thiểu năng cũng được lành. 할렐루야. 그런데 그것 때문에 교회가 부흥되는 것은 하나도 없었습니다. Thế nhưng mà hoàn toàn không có cái chuyện là nhiều người được chữa lành từ hội thánh Phước Hưng. 병을 고침받은 사람도 나오지 않았습니다. Rất nhiều người được chữa lành nhưng mà không có gì nhau. 아까 그 간질병 고침받은 아이도 안 나왔습니다. Cái cậu bé mà đã tôi nói con nhà giàu được chữa lành, chữa bệnh đó sau này cũng không có đi nhóm lại. 병을 고쳐달라고 할 때는 무엇이라도 할 수 있을 것처럼 말을 하는 것입니다. Lúc mà đến ăn để mình chữa bệnh cho thì nói giống như là để là làm cái gì rồi cũng sẽ làm vậy đó. 그러나 병을 고침받고 나면은 교회도 나오지 않습니다. Thế nhưng mà sau khi con mình được lành rồi thì 실망을 했습니다. cái bậc cửa của hội thánh cũng không thấy họ đạp lên nữa, cho nên tôi rất là thất vọng. 기적을 통해서 교회가 부흥되는 것이 아니었습니다. Như vậy là gì? Hội thánh không có Phước Hưng bởi phép lạ. 그래서 저는 생각을 바꿨습니다. Cho nên tôi bắt đầu thay đổi suy nghĩ. 예수님께서 10명의 문둥병자를 고쳐주셨는데 한 명만 예수님께로 와서 감사했습니다. Chúng ta thấy câu chuyện Chúa Giêsu chữa lành cho 10 người phùng, chỉ có một người quay lại để cảm ơn Chúa thôi. 이것이 사람들의 마음이구나 깨달았습니다. Và tôi nhận ra đây mới là tấm lòng của con người. 그래서 저는 하나님의 말씀을 가르치는 제자 훈련을 공부하기 시작했습니다. Thì tôi bắt đầu mới đi học một cái khóa học về môn đồ hóa. 제자 훈련 교재를 만들었습니다. Và tôi viết một cái quyển tài liệu về môn đồ hóa. 지금까지 아홉 번째 만들었습니다. Và bây giờ thì đến hiện nay tôi đã viết được quyển thứ 9 rồi. 그러면서 교회가 알차게 성장을 하기 시작했습니다. Từ đó thì tôi bắt đầu mới tìm được cái phương pháp để hội thánh tăng trưởng một cách vững vàng. 아멘. 한 사람 한 사람이 말씀 안에 굳건하게 서기 시작했습니다. Tức là không dựa vào phép lạ để lôi kéo nhiều người đến hội thánh nữa, mà từng người phải được lớn lên trong lời Chúa thật sự. 아멘. 그리고 선교하기 시작했습니다. Và tôi bắt đầu đi truyền giáo. 처음에 교회를 세우고 나서 첫 예배 드릴 때부터 헌금 나온 것에서 10%는 다 선교비로 했습니다. Từ khi mà chúng tôi mới bắt đầu xây dựng hội thánh, từ cái số tiền dân đầu tiên ở trong hội thánh cho đến sau này là luôn luôn trích ra 10% để mà dân cho việc truyền giáo. 할렐루야. 세계 모든 족속에게 복음을 전하는 것이 하나님의 명령이었기 때문입니다. Bởi vì mạng lệnh của Chúa để lại đó là hãy rao giảng lời phúc âm của Chúa cho đến cùng trái đất. 아멘. 그렇게 선교를 열심히 하면은 하나님께서 100배로 갚아 주신다는 약속을 믿었습니다. Và tôi tin vào lời hứa của Chúa rằng khi mà đi ra truyền giáo về Chúa như vậy thì Chúa sẽ trả lại gấp 100 lần cho mình. 약속하신 대로 하나님께서 저희 교회에 많은 복을 주셨습니다. Và đúng như lời mà Chúa hứa như vậy, khi chúng tôi đi ra truyền giáo thì Chúa ban phước cho hội thánh chúng tôi rất là nhiều. 할렐루야. 땅을 사게 됐습니다. Chúa cho hội thánh chúng tôi mua được một miếng đất. 할렐루야. 땅값을 절반도 안 되는 가격에 샀습니다. Và chúng tôi mua được miếng đất đó với cái giá rẻ chưa được một nửa cái giá thị trường của miếng đất. 땅의 면적이 가로 50m, 세로 200m입니다. Diện tích của miếng đất là ngang 50 và dài 200. 수원에서도 세 번째 안에 들어가는 땅 면적이 됩니다. 세 번째 우리 수원시에서 세 번째 안에 들어갑니다. 땅 면적이. Diện tích của miếng đất của chúng tôi là một trong ba cái miếng đất gọi là lớn nhất lúc đó ở khu vực Suwon là cái khu vực mà ông sống.
아멘. 기도를 하는데 땅값을 깎아 주게 하여 주시옵소서 했습니다. Tôi cầu nguyện xin Chúa kêu Chúa cho họ là giảm giá đất cho chúng tôi. 점점 마음속에 감동이 오는데 절반 이하로 깎아보자 했습니다. Và cầu nguyện đến cái rốt cuộc đến cái lần thương lượng nhiều lần lắm, giảm thì đến cái giá chốt cuối cùng á là nó chưa tới một nửa cái giá thị trường. 제가 깎아달라고 하는 대로 깎아줬습니다. Tức là tôi đưa ra con số bao nhiêu là họ giảm đúng con số đó luôn. 아멘. 할렐루야. 땅 주인은 불교 신자였습니다. Mà chủ đất lại là một người đạo Phật. 거의 날마다 절에 가서 불공을 드리고 기도하는 신자였습니다. Mà lại là một gọi là Phật tử luôn rồi, tức là ngày nào cũng đi chùa, ngày nào cũng thắp nhang. 그런데 하나님께서 역사하시니까 땅값을 반도 안 되게 깎아줬습니다. Nhưng mà Chúa đã làm phép lạ là một cái người mà không có cùng tôn giáo với mình như vậy mà lại giảm giá đất cho mình hơn một nửa. 할렐루야. 다른 사람들이 대형교회 부자 됐다고 많이들 얘기를 했습니다. Dạ, và nhiều người bắt đầu đồn ra là hội thánh của tôi là hội thánh nhà giàu. 성전도 지었습니다. Ở đâu chúng tôi bắt đầu mua đất rồi thì bắt đầu xây cùng nhóm. 와보신 분들은 아시겠지만은 지하 1층, 지상 5층으로 성전을 지었습니다. Nếu mà ai đã từng đến thì chắc biết có một tầng hầm và 5 tầng, ở đây là 5 tầng, dưới một tầng hầm. 500명이 앉아서 예배를 드릴 수 있는 성전을 지었습니다. Cái phòng nhóm lớn nhất là chứa được khoảng 500 ghế, 500 người. 하나님께서 복을 주셨습니다. Chúa ban phước cho hội thánh chúng tôi. 할렐루야. 그래서 저는 목회하면서 기도가 가장 중요한 것이다 생각합니다. Trong cái quá trình hầu việc Chúa thì tôi thấy sự cầu nguyện là quan trọng nhất. 아멘. 왜냐하면 전능하신 하나님께서 우리의 기도를 들어주시기 때문입니다. Bởi vì Đức Chúa Trời toàn năng là đấng lắng nghe lời cầu nguyện của chúng ta. 아멘. 기도할 때 능력을 주십니다. Và khi chúng ta cầu nguyện này thêm sức 지혜도 cho chúng ta, 주십니다. và sự khôn ngoan cho chúng ta, 아멘. 은사도 주십니다. ban ân tứ cho chúng ta, 아멘. 열심도 주십니다. ban sự sốt sắng cho chúng ta, 아멘. 사람들의 마음도 움직여 주십니다. và Ngài lay động tấm lòng con người. 아멘. 그리고 또 한 가지는 하나님의 말씀을 열심히 전하고 가르치는 것입니다. Và điều thứ hai mà tôi xem trọng đó là đi ra và làm chứng về Chúa cho người khác. 아멘. 말씀을 통해서 믿음이 생기기 때문입니다. Bởi vì thông qua lời Chúa sẽ làm cho người ta nảy sinh đức tin. 말씀을 통해서 하나님께서 우리에게 찾아오시기 때문입니다. Bởi vì thông qua lời Chúa thì Đức Chúa Trời sẽ tìm đến với chúng ta. 아멘. 말씀을 통해서 성령님이 역사하시기 때문입니다. Thông qua lời Chúa thì Đức Thánh Linh sẽ hành động. 아멘. 그래서 기도하고 말씀 전하는 일에 열심을 내었습니다. Cho nên là tôi đã rất là cố gắng mình trong hai chức vụ cầu nguyện và rao giảng lời Chúa. 아멘. 하나님 함께 하셨습니다. Bởi vì Đức Chúa Trời ở cùng chúng ta. 아멘. 다른 사람들은 제가 앞을 보지 못하기 때문에 아무것도 못할 거라고 생각을 했습니다. Rất là nhiều người nghĩ rằng bởi vì con mắt của tôi không thấy đường cho nên tôi sẽ chẳng làm được gì đâu. 그런데 하나님께서 교회가 부흥하게 해주시고 많은 사람들이 우리 교회로 모이게 했습니다. Thế nhưng mà Chúa làm phép lạ cho đời sống của tôi và chức vụ của tôi. Chúa cho hội thánh chúng tôi phấn hưng, rất là nhiều người nhóm lại ở hội thánh. 아멘. 말씀을 듣고 변화가 되게 하신 것입니다. Và rất là nhiều người được lắng nghe lời Chúa và được biến đổi. 하나님께서 부족한 저를 사용해 주신 것입니다. Bởi vì đó là Đức Chúa Trời đã sử dụng một người thiếu sót như tôi trong việc dạy này. 사람들이 할 수 없다고 말할 때 낙심하지 말아야 된다는 것을 깨달았습니다. Và tôi nhận ra rằng khi mà có người nói là không được đâu thì chúng ta cũng đừng nản lòng. 아멘. 사람은 할 수 없다고 말을 하지만 하나님께서 하시면 된다는 것입니다. Bởi vì có người thì nói không được, nhưng đây chỉ cần Đức Chúa Trời làm thì là có thể làm. 내게 능력 주시는 자 안에서 내가 모든 것을 할 수 있느니라. 이것이 바울의 고백이기도 하고 저의 고백도 된다고 믿습니다. Và Phaolô có xin nhận rằng tôi là được mọi sự nhờ đấng ban thêm sức lực cho tôi, và đây cũng là lời xin nhận của chính bản thân tôi. 아멘. 여러분에게도 하나님께서 능력 주시기를 간절히 바랍니다. Tôi rất ao ước rằng Đức Chúa Trời cũng sẽ là đấng thêm sức cho tất cả quý vị tại nơi này. 아멘. 할렐루야. 기도하겠습니다. Tôi xin cầu nguyện.